I will always remember the day you kissed my lips, light as a feather. And it went just like this. No, it's never been better than the summer of 2002. We were only 11, but acting like grown-ups, like we are in the present. Drinking from plastic cups, singing love is forever and never. Well, I guess that was true. Dancing on the hood in the middle of the woods of an old Mustang, where we sang songs with all our childhood friends. And it went like this, say, oops, I got 99 problems singing ba-ba-ba. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time. Paint a picture for you and me on the days when we were young, singing off the top of both our lungs. Now we're under the covers. Fast forward to 18, we are more than lovers. Yeah, we are all we need when we're holding each other. I'm taken back to 2002. Say, oops, I got 99 problems singing ba ba ba. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time. Paint a picture for you and me on the days when we were young, singing off the top of both our lungs on the day we fell in love. Ooh, ooh, on the day we fell in love. Đạt được điều mà mình mong muốn. Mình cùng nhau đóng băng trước giây phút chúng ta chia.
con người, cô đã nói rồi, không có ai là thần thánh cả, ai cũng mắc sai lầm, ai cũng có cái này cái kia chưa được. Nhưng cô nhìn bằng con mắt của người ở trên thì cô thấy các con đều là những tâm hồn hoàn thiện, những tâm hồn rất đẹp. 50 bạn là 50 cá tính khác nhau, 50 vẻ đẹp khác nhau làm nên cái tập thể 12 trên 5 này. Và cô chúc các con, tất cả các con thành công, đạt được cái mơ ước của mình và trở thành cái phiên bản hoàn thiện nhất của mình. Cảm ơn các con là cái duyên, là những thiên thần từ trên cái trời cao, từ những cái vũ trụ này là đến với cô. Luôn luôn trong tâm cô, các con là thiên thần của cô, là con gái, con trai của cô. Cảm ơn các con đã đến với cô. Chuyện say phút chúng ta chia.